trở lại với Lisa Channel và hôm nay chị có một quyển sách quần áo hình dáng búp bê màu xanh lá cây nè. Và bây giờ chúng ta cùng vào bên trong quyển sách nhé. Hôm nay chúng ta có 5 cái đầm nè. Và chúng ta có túi xách, một bó hoa và 2 đôi giày rất là xinh nữa nè. Và đương nhiên là không thể nào thiếu một cô búp bê cực kỳ dễ thương, đúng không nè? Bây giờ thì chị sẽ cho búp bê mặc thử lần lượt những cái đầm này nhé. Trong 5 cái đầm vừa rồi thì các em thấy cái đầm nào là đẹp nhất nha. Các em hãy cho chị biết bằng bên dưới bình luận video nhé. Và bây giờ chúng ta cùng nhau làm ra quyển sách quần áo hình dáng búp bê của ngày hôm nay nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ in những trang giấy này ra nhé. Và quyển sách của chúng ta ngày hôm nay thì có 5 trang giấy thôi nè. Chúng ta có 1 trang phụ kiện và 4 trang nền nè. Hoặc là các em có thể vẽ tay theo ý thích của mình nha. Và tiếp theo thì các em hãy sử dụng băng keo trong để dán mặt trước và mặt sau. Và rồi sẽ dùng kéo để cắt tất cả các chi tiết ra nhé. Và đây là sau khi chị đã cắt tất cả ra rồi nè. Chúng ta có những cái đầm và đôi giày thật là xinh nè. Và cả cô nàng búp bê nữa rồi nè. Tiếp theo thì chúng ta sẽ lựa 2 tờ nền ra trước nhé. Và các em hãy sử dụng hồ khô nào hoặc là băng keo 2 mặt để dán 2 tờ nền này lại với nhau nha. Và chị cũng sẽ làm tương tự như vậy đối với 2 tờ nền còn lại nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ dán 2 trang này lại với nhau bằng cách sử dụng băng keo trong nha. Và các em nhớ là chúng ta sẽ dán ở cả bên ngoài nhé, để cho quyển sách của chúng ta chắc chắn hơn khi chơi nha.
chị sử dụng băng keo hai mặt ở mặt đằng sau của những bộ quần áo nha, những đôi giày, cái túi xách và bó hoa của lần này nhé. Các em sẽ dán và sắp xếp theo hình nền nha. Và để búp bê không bị rơi mất thì chúng ta cũng sẽ sử dụng băng keo hai mặt dán ở đằng sau cho búp bê luôn nhé. Như vậy là chị đã làm xong quyển sách rồi nè. Cực kỳ đơn giản và rất là dễ làm luôn đúng không nè? Và bây giờ các em hãy sưu tập cho mình thêm một bộ sách mới nữa nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những bộ quần áo mới và đẹp hơn nữa nha.